Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ nói về hoạt động của xe số. Nội dung là về hoạt động của hộp số cũng như là cơ chế của cái côn tự động. Thì như chúng ta biết cái hộp số nó chính là cái bộ phận truyền động từ máy cho đến bánh xe. Với cái việc truyền động này nó thực hiện thông qua sự kết nối giữa các cái bánh răng. Số răng trên mỗi bánh răng thì nó quyết định cái tỷ số truyền. Thì tùy vào đoạn đường mà chúng ta đi thì chúng ta sẽ chọn số cho nó phù hợp. Ví dụ như những đoạn đường bằng hoặc là xuống dốc tốc độ cao, lực kéo của máy không cần mạnh thì mình sẽ đi số lớn. Còn những đoạn đường lên dốc cần lực kéo của máy mạnh thì mình sẽ đi số nhỏ. Về mặt cấu tạo thì cái hộp số của xe máy thì nó đơn giản hơn so với xe ô tô, là nó không có cái trục trung gian. Nó là sự gắn kết trực tiếp giữa cái trục sơ cấp và trục thứ cấp. Trục sơ cấp thì nối với lại chuyển động của trục máy thông qua cái bộ ly hợp, và cái trục thứ cấp thì nối với lại nhông để nó kéo cho bánh xe quay thông qua dây xích, dây sên. Ở trên mỗi trục thì có các cái bánh răng. Thì bánh răng này nó có nhiều loại. Có bánh răng là quay trơn, có bánh răng là gắn chặt với trục nhưng mà có thể trượt qua lại, trượt dọc theo trục được. Còn có bánh răng nó được phay trực tiếp lên trên cái trục. Các cái trục sơ cấp và thứ cấp thì nó được sắp xếp sao cho các cái bánh răng nó luôn ăn khớp với nhau. Và ở chế độ số mo thì các cái bánh răng này nó có thể quay trơn được với nhau. Các cái bánh răng ở trên mỗi trục thì nó được sắp xếp sao cho cái thứ tự luân phiên giữa các bánh răng quay trơn và bánh răng gắn chết, để cho khi cần chuyển cái bánh răng quay trơn thành bánh răng gắn chết thì chỉ việc lùa cái bánh răng gắn chết vào để nó áp khớp với lại cái bánh răng quay trơn. Việc cắt số và vào số thì được thực hiện bởi chuyển động của các cái tay áo. Nó sẽ đẩy các cái bánh răng trượt khớp với lại những cái bánh răng quay trơn để tạo thành cái cấu trúc truyền động. Đuôi của các cái tay áo nó sẽ khớp với lại đường rãnh của cái heo số, là một cái thanh hình trụ được khắc rãnh uốn lượn trên đó. Thì khi mà con heo số này nó quay thì đuôi của các tay áo nó sẽ chuyển động trượt theo các cái rãnh và sẽ dịch chuyển qua lại, làm di chuyển các cái bánh răng. Cái tay đòn gắn với trục của cần số nó sẽ dịch chuyển khi chúng ta đạp số để móc cho cái con heo số quay. Cái cấu trúc ép chặt từ dưới lên vào cái miếng bông mai gắn vào đuôi của con heo số nó sẽ giúp cho con heo số này mỗi lần quay nó sẽ quay đúng một nấc, là một cánh của cái bông mai thôi. Việc cắt chuyển động của các bánh răng đang kết nối ở số trước, đồng thời gá chuyển động vào cái bánh răng kết nối tiếp theo, sẽ được thực hiện nhẹ nhàng khi người ta cắt chuyển động của cái trục sơ cấp với chuyển động của máy. Và cái việc cắt chuyển động của trục sơ cấp khỏi chuyển động của máy thì người ta gọi nó là cắt côn. Và việc này nó được thực hiện thông qua cái bộ ly hợp hay là cái nồi sau của máy. Bộ ly hợp thì được gắn trên trục sơ cấp và nó gồm có hai phần chính. Một phần thì được gắn chuyển động với trục máy thông qua cái nồi trước là cái vỏ ngoài số 1, và các cái lá bố với những cái cạnh nó được khớp với lại các cái khoảng hở của cái vỏ số 1. Phần thứ hai nó được gắn chuyển động với lại trục sơ cấp, thì nó bao gồm các cái lá sắt được xen kẽ với các lá bố và hai cái nắp số 2 và số 5. Bình thường ở trạng thái hợp thì các lá sắt và lá bố được ép chặt bởi hai nắp số 2 và số 5 bởi sức nén của các cái lò xo. Lúc này thì chuyển động quay của cái vỏ ngoài đồng nhất chuyển động với lại cái phần bên trong, cho nên là trục máy và trục sơ cấp thì nối chuyển động với nhau. Còn ở trạng thái ly thì cái nắp của cái bộ ly hợp được đẩy vào để cho cái nắp trong số 2 dịch chuyển vào, nó thả lỏng lá bố và lá sắt. Lúc này lá bố và lá sắt có thể chuyển động độc lập với nhau, thì cái vỏ bên ngoài và các lá bố vẫn quay theo trục máy, nhưng mà cái phần bên trong gắn với trục sơ cấp thì đã được thả lỏng. Người ta gọi nó là cắt côn. Để tạo ra được cái trạng thái cắt côn thì tùy vào dòng xe cũng như hiệu xe mà người ta sẽ có những cái cấu trúc khác nhau. Ở đây mình có cái cấu trúc đối với xe Honda, đó là người ta dùng cái muỗng ba rãnh này nè, người ta gá vào cái nắp của cái bộ ly hợp
thì cái muỗng ba rãnh này nó sẽ xoay khi chúng ta đạp số, làm cho trục cần số xoay. Ở cái nắp máy thì nó có cái chấu ba bi. Chấu ba bi này á, khi mình ráp vào nó sẽ vừa khít, nó sẽ ăn khớp với lại các cái rãnh của cái muỗng ba rãnh này. Thì lúc này cái bộ ly hợp ở trạng thái hợp, khi mình đạp số thì cái muỗng ba rãnh này nó xoay và nó sẽ bị cơi và nó đẩy cái nắp của cái bộ ly hợp này vào và cắt chuyển động của cái trục sơ cấp đối với trục máy. Vậy là việc cắt côn đã được thực hiện. Vậy là đối với xe máy côn tự động thì cái việc cắt côn đó nó được thực hiện đồng thời trong cái quá trình chúng ta nhấn cần số. Khi chúng ta nhả cần số thì cái muỗng ba rãnh nó xoay trở lại và nó sẽ sụp ăn khớp với lại cái chấu ba bi này, và cái bộ ly hợp nó sẽ trả về trạng thái hợp. Chính vì cái việc nhả cần số của mình khi sang số đó, cái bộ ly hợp nó trả về trạng thái hợp, cái chuyển động của cái trục sơ cấp nó bị được bắt vào chuyển động của trục máy, cho nên chúng ta phải dìu ga sao cho phù hợp với lại tốc độ xe để cho cái xe nó lướt êm ái. Nếu như cái ga mà quá nhỏ hoặc là quá lớn thì cái việc bắt chuyển động này nó sẽ gây sốc và xe nó sẽ bị giật. Vừa rồi là cái trình bày của mình về cấu tạo của hộp số cũng như hoạt động của côn tự động trên xe số. Hy vọng là nó sẽ có ích cho các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.